Điều gì sẽ xảy ra nếu trái đất ngừng quay trong 1 giây? Điều gì sẽ xảy ra nếu trái đất ngừng quay chỉ trong đúng 1 giây? 1 giây nghe có vẻ cực kỳ ngắn ngủi. Nó chỉ bằng một cái chớp mắt. Nhưng nếu trong khoảnh khắc ngắn ngủi đó, toàn bộ hành tinh của chúng ta bất ngờ dừng lại thì thế giới quen thuộc có thể biến thành một cơn ác mộng vật lý khổng lồ. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trên mặt đất, mọi thứ bình thường như bất kỳ ngày nào khác, bầu trời xanh, xe cộ đang di chuyển, đại dương lặng lẽ dập dềnh. Nhưng đột nhiên, trái đất, khối cầu khổng lồ có đường kính hơn 12.700 km, ngừng quay hoàn toàn trong 1 giây. Điều đáng sợ là, mặt đất dừng lại, nhưng mọi thứ trên bề mặt không dừng ngay lập tức. Ở vùng xích đạo, trái đất quay với tốc độ khoảng 1.670 km/h. Nghĩa là ngay lúc hành tinh đột ngột dừng lại, cơ thể bạn, các tòa nhà, đại dương, bầu khí quyển vẫn đang di chuyển với vận tốc hàng nghìn km mỗi giờ. Theo quán tính, tất cả sẽ tiếp tục lao về phía đông với tốc độ khủng khiếp đó. Trong một phần nhỏ của giây, toàn bộ bề mặt trái đất sẽ giống như một chiếc xe đang chạy 1.600 km/h rồi phanh gấp về không. Hệ quả gần như không thể tưởng tượng nổi. Con người, xe cộ, nhà cửa, cây cối, tất cả sẽ bị hất văng với tốc độ siêu thanh. Những thành phố lớn có thể bị tàn phá trong chớp mắt. Các tòa nhà chọc trời vốn được thiết kế để chịu gió và động đất, nhưng không phải để chịu lực quán tính khổng lồ khi mặt đất đột ngột dừng quay. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Bầu khí quyển của trái đất cũng đang quay cùng hành tinh. Khi mặt đất dừng lại, lớp không khí khổng lồ này vẫn tiếp tục chuyển động. Điều đó sẽ tạo ra những cơn gió với vận tốc tương đương hơn 1.000 km/h, mạnh hơn bất kỳ cơn bão nào từng tồn tại. Những siêu bão tức thời sẽ quét qua lục địa, cuốn theo bụi, nước biển, mảnh vỡ và mọi thứ trên đường đi. Các đại dương cũng không thoát khỏi thảm họa. Hàng tỷ tấn nước đang chuyển động cùng trái đất sẽ tiếp tục lao đi do quán tính, tạo ra những siêu sóng thần khổng lồ quét qua bờ biển. Những con sóng cao hàng trăm mét có thể tràn sâu vào đất liền, cuốn trôi thành phố, rừng rậm và toàn bộ hệ sinh thái ven biển. Tất cả những điều này xảy ra chỉ vì một nguyên lý vật lý cơ bản, quán tính. Theo định luật thứ nhất của Newton, một vật đang chuyển động sẽ tiếp tục chuyển động nếu không có lực đủ lớn để dừng nó lại. Khi trái đất quay, mọi thứ trên bề mặt đều đang chuyển động cùng với nó. Nếu hành tinh đột ngột dừng lại, năng lượng động học khổng lồ đó không biến mất, nó phải được giải phóng theo một cách nào đó. Để dễ hình dung hơn, hãy nghĩ đến việc bạn đang ngồi trong một chiếc ô tô đang chạy nhanh. Nếu xe phanh gấp, cơ thể bạn lập tức bị chúi về phía trước. Đó chỉ là ở tốc độ vài chục km/h. Bây giờ hãy nhân tốc độ đó lên hàng chục lần, và thay chiếc xe bằng cả một hành tinh. Tuy nhiên, may mắn là trong thực tế, kịch bản này gần như không thể xảy ra. Trái đất có khối lượng khoảng 6.000 tỷ tấn và đang quay với một động lượng khổng lồ. Để dừng hành tinh trong 1 giây, cần một nguồn năng lượng vượt xa bất kỳ hiện tượng tự nhiên nào mà chúng ta biết đến. Không có thiên thạch, không có vụ nổ, và cũng không có lực hấp dẫn nào đủ sức làm điều đó trong thời gian ngắn như vậy. Thậm chí trong lịch sử hàng tỷ năm của hệ mặt trời, tốc độ quay của trái đất chỉ thay đổi rất chậm. Ma sát thủy triều do mặt trăng gây ra khiến ngày dài thêm khoảng 1,7 ms mỗi thế kỷ, một sự thay đổi cực kỳ nhỏ bé. Vì vậy, khi bạn đứng trên mặt đất và cảm thấy mọi thứ hoàn toàn yên tĩnh, sự thật là bạn đang di chuyển cùng cả hành tinh với tốc độ hơn 1.600 km/h, lao qua không gian với vận tốc hàng trăm nghìn km mỗi giờ quanh mặt trời. Nhưng nhờ chuyển động ổn định và liên tục, chúng ta không hề cảm nhận được điều đó. Và có lẽ chính sự ổn định kỳ diệu ấy là lý do khiến sự sống có thể tồn tại trên trái đất. Chỉ cần hành tinh này dừng lại 1 giây thôi, thế giới quen thuộc của chúng ta có thể biến thành thảm họa toàn cầu.